Chào chị Văn Đức. Hello, xin chào tất cả các bạn. Các con đang ở đâu đây? Mình đang trước vườn của nhà bà nội. Rồi, trước vườn bà nội. Con qua vườn bà nội được nhiều lần chưa? Có qua nhiều lần rồi. Rồi, nhiều lần lắm rồi. Thế khi đến đây hôm nay con thấy có gì khác không? Nó có ạ. Rất nhiều cái khác, những cái gì khác? Nhưng mà mỗi tuổi mấy cái cây đó nó đã bị Nó đã bị cưa đi mất rồi đúng không? cưa và chặt luôn. Rồi cưa và chặt ở đấy. Bình thường vườn của bà nội sum xuê tùm. Nhưng mà đấy hôm nay thì có vài cái cây là đã bị chặt đúng không? Rồi. Thế thì để xem là cái khung cảnh của vườn bà nội bây giờ có còn được như ngày xưa hay không. Chúng ta sẽ làm gì bây giờ? Đầu tiên nếu khi các bạn muốn xem đầy đủ hơn, các bạn hãy nhớ like, subscribe và viết bình luận. Nhớ nhấn chuông nữa để mình có thể là cho các bạn xem chi tiết hơn. Đó, chưa gì đã gọi là kêu gọi đăng ký rồi cả. Đúng rồi, đúng phải thế đăng ký sớm mới được mà. Thế mới được á? Đó. Thế Đức con nói gì bây giờ? Và bây giờ mình sẽ đi thăm nhà vườn nhà bà nội xem có gì khác không. Rồi con đoán có gì khác không? Con đoán là sẽ có gì khác đó. Rồi sẽ có rất nhiều cái khác. Con thấy cây trên kia nó đã bị chặt đi. Cây nó chặt đi à? Rồi nhìn nó có thật là quang đãng được không? Và con thấy cây cao con thấy nó vẫn chặt được. Rồi. Chặt trên kia. Rồi thế giờ cùng đi nào. Nào đi. Các con đi từ từ không ngã nhá. Rồi đây là cô Tâm hàng xóm nhà mình. Rồi cả em bé nữa. Rồi chào cô, chào em bé, hẹn gặp lại sau nhỉ. Đi từ từ thôi con. An toàn nhé. Rồi. Lối vào vườn của bà nội là cái lối này. Đấy, để vào được thì chúng ta phải vượt qua cái thử thách đầu tiên là một ô cửa rất là nhỏ. Rồi, đi là phải an toàn. Được chưa? Rồi. Xin giới thiệu của các bạn. Đây là vườn của bà nội. Thế à? Đây là vườn của bà nội đấy à? Rồi. Thế sao con thấy cái gì đây? Cây chặt hết. Ôi cây cành bị chặt hết à? Cành cây ngổn ngang này, con nhìn có thấy là thảm thương không? Ôi giời, đoàn tàu bị bỏ hoang đi. Giống kiểu như đoàn tàu bỏ hoang á. Những cái chỗ này liên quan đến đoàn tàu đâu đúng không? Rồi, chúng ta phải nói đúng là giống như qua một cơn bão vậy. Nhưng mà thực tình mà nói rằng là đấy cái này nó còn ghê gớm hơn cơn bão, bởi vì rằng là đấy những cái cây này để chắc chắn mà nói rằng là nó sẽ phải chuyển đi nơi ở mới, nhầm. Đấy. Rồi bây giờ chúng ta cùng xem nè. Đấy, trong video trước thì chắc chắn là đấy, các con còn nhớ rằng là vườn của bà nội là rậm tùm, có các loại cây, đúng không? Đấy, cái cây lớn nhất đây chính là cái cây sung. Cây sung thì bị chặt cành. Đố con biết chặt cành như thế để làm gì? Để giúp cây ngắn hơn. Giúp cây ngắn hơn, không phải như thế. Đây là chúng ta đang gọi là chặt cành để cứu cây nhá, con hiểu chưa? Tức là mình sẽ cứu những cây này để các cây ấy được sống theo cái nguyện vọng của bà nội. Vì bà nội là người trồng đến những cây này từ 20 năm về trước cơ. Đấy, con hiểu như thế. Đấy, cây này hôm trước rất là cao và sum xuê. Thì đấy, bây giờ người ta đã tỉa cành để sẵn sàng rằng là di chuyển em nó sang chỗ khác. Ngầm. Đấy, và trên này cây mít cũng thế này, cũng đã được cắt tỉa xong rồi. Cho nên rằng là chỉ còn đợi rằng là cái thôi, họ cho lên xe để chuyển đi thôi. Con thấy chuyện này con thấy vui không? Không vui chút nào á? Tại sao không vui chút nào? Vì mấy cái đấy nó bị chặt rồi. Vì mấy cây bị chặt nên con không vui à? Nhưng bây giờ nếu như mà để cây nó chết với cả là cây nó được sống thì con thích cây nào hơn? Con thích cây sống hơn. Cây sống hơn, thế để nó sống thì ta phải cứu cây. Đây thì chúng ta đã cứu cây như thế. Thì mình cũng bật mí luôn rằng là cái nhà vườn mà hỗ trợ nhà mình trong cái việc là cứu những cây xanh này, đó chính là nhà vườn Tuấn Hiên. Giờ con nghe thì tên Tuấn Hiên bao giờ chưa? Chưa. Rồi. Nhà vườn này thì cũng tương đối là nổi tiếng ở Thái Nguyên, cung cấp rất nhiều cây xanh cho các công trình. Và trong đó thì có cây xanh cho trường Lương Ngọc Quyến mà mình đang dạy học đấy. Đấy, con phải hiểu là như thế nhé. Và họ là giúp nhà mình rằng là cứu những cây này cho nó được sống, chứ không bị rằng là chặt gốc để rồi sau đó thì nó chỉ có thể là làm củi, như rằng là khi mà cần phải giải phóng mặt bằng nhiều công trình khác. Rồi, và chúng ta sẽ đi cùng quanh xem là gì hả con?
Con thấy cái ngày xưa của bà là cái giàn mướp, bây giờ nó lại để ở trên này. À rồi đây cái dàn mướp của bà ngày xưa thì bà đã dỡ gọn đi để gọi là thuận lợi cho những cái công việc tiếp theo ở trên cái mảnh đất này. Vâng. Đây chúng ta sẽ qua đây để xem rằng là những gì mà gọi là nhà vườn Tuấn Hiên là đã để lại, không? Đấy, họ cơ bản là họ đã sẵn sàng rồi, chỉ còn là chờ là lên gọi là cái thời dùng máy xúc cẩu nó với cả cẩu nó lên xe là chuyển đi đến cái nơi ở mới thôi. Đấy. À vâng, kia là bà nội. Đấy. Con đã chưa? Con đã chào bà chưa hả các con? Rồi. Rồi. Rồi, thế Đức vừa bị cái que rơi vào đầu cho à? Ai bảo con không cẩn thận, ngầm. Đấy, vì cái tội là con cứ mất an toàn là như thế đấy, thấy chưa? Đấy, tức là họ đã gọi là mình hiểu là tạo những cái bầu để sau đó thì họ vận chuyển đi nơi khác. Thế, cây thì cũng tỉa hết rồi. Và để nhìn xuống đây là những cái cành cây mà hôm trước nó tạo nên cái sự là rậm rạp tùm của khu vườn của bà. Thế thì đấy, nó đã bây giờ nó ngổn ngang như thế này. Thế. Rồi cây này là cây ổi. Đấy, cây ổi của bà, thấy chưa? Nguyện vọng của bà là bà muốn cứu tất cả những cái cây này. Đấy. Và con muốn làm như thế này cái để cho sức. Con ơi, con đừng có nghịch, bởi vì rằng là cây người ta đang chống tạm để người ta chờ người ta vận chuyển, chứ không phải là cái cây nó còn nguyên bản như ban đầu đâu. Con sớ rớ là nó đổ, nó đè lên người cho thì cái đấy nguy hiểm đấy nhá. Nhìn thấy cái gốc nó như thế nào chưa? Rồi đấy. Thế thì đây là gọi rằng là một trong số là những cái gốc cây mà đã được là nhà vườn bọc lưới, tạo bầu để sẵn sàng là chuyển đi nơi khác để cho nó được sinh sống. Và đương nhiên sau này nếu như có dịp thì nhà mình cũng có thể rằng là lại đón nó về để mà tạo bóng mát kiểu như thế. Đấy. Thì chỗ này nó sẽ an toàn. Rồi. Họ vẫn tháo cái này à bố? Giờ sau này để làm thì họ sẽ tháo chỗ nọ chỗ kia. Cái đấy là cái mai bà tháo, bà không thể nào tháo được ngay như giờ. Mai đấy. Đấy, bà đang bảo rằng là con có tháo được hộ bà không kia kìa. Đây là bà là đang gọi là di chuyển đàn gà để cứu đàn gà của bà khỏi gọi là một cơn sóng dữ. Đấy, hy vọng rằng là nó sẽ gọi là tồn tại, phát triển được tốt. Bà ơi bà. Ngày nào hay ngày đấy. Vâng. Bà, thế con hỏi một chút, thế bà thấy ưng ý với cả là nhà vườn Tuấn Hiên cái chứ hả bà? Nói chung là nhiệt tình hết chỗ nói. Vâng. Cái gì? Nó làm cẩn thận mà nó làm rất là nhiệt tình. Rồi làm cẩn thận, làm nhiệt tình gì? Vâng. Tóm lại bà thấy hài lòng, yên tâm rồi gì? Rất là yên tâm. Rồi quá rất yên tâm. Rồi rất hay. Đánh những cái bầu phải nói là không thể chê vào đâu được, nó bỏ vài ngày nó cũng không chết, nó chưa cần rồng ngay cũng được. Vâng. Chứ kìa, làm sao mà tao bê được ra đằng này mai nặng quá để nó bảo nó bê được sao. Vâng, rồi thì đấy, nhà vườn sẵn sàng là hỗ trợ bà là vận chuyển những cái cây nhỏ trong cái khả năng gọi rằng là cái của họ để cho gọi là bà có thể rằng là ưng ý nhất. Đấy, thế thì cũng là tốt lắm rồi. Mình thì mình cũng không am hiểu nhiều về làm vườn, nhưng mà mẹ mình thì làm vườn từ khi nhỏ đến bây giờ nên là cũng có nhiều kinh nghiệm cây cối. Mai bảo nó là cho nó đánh cái cây bưởi cái về nhà nó rồng. Xong rồi là mình đem một cây mít dai, nó đã đánh sẵn rồi, cây bầu rất là nghiêm. Vâng. Vào đấy cây mít dai rất là ngon, giống nhà dì Hội đấy. Thế ạ? Thế là Vâng. thế xong rồi là một cây mít mật nó cũng đánh sẵn, nên thằng Tâm hôm nay vào lại còn chê rằng là nó nặng quá không bê được, này đập bớt đất đi để mang mỗi rễ về thôi. Thế là chết mẹ nó đi à? Vâng. Nó chết thì tao bảo là thôi để nó chết ở đây còn hơn là đem về nhà nó chết khổ thân nó. Vâng. Thế là coi như là lại để lại kia, nhưng mà nặng lắm, nãy tao bê từ dưới kia lên đến kia nhưng mà nặng lắm không bê được. Thôi bà bê sụm lưng đấy, tóm lại rằng là không nên cố làm cái gì. Thế là thôi mai nó bê, nó bảo mai nó sẽ vào nó hộ, nó bảo mai nó bảo sớm bảo mày nhiều công việc lắm đấy, thôi cứ để cái chỗ cây tao trồng được. Nó bảo vài ngày nó không chết đâu, cháu sẽ làm cho bà. Vâng. Bà cứ yên tâm, cháu sẽ làm, cháu đảm bảo. Nó làm cho bà, thằng ấy nó không ngại cái gì cả, nó sẽ làm hết đấy, nhưng mà
Vâng. Mình cũng đã làm được hết đâu mà bỏ là hộ nó. À vâng. Đấy là lời chia sẻ của một khách hàng luôn. Thực tình thì mình bảo rồi rằng là mình cũng không am hiểu là thứ nhất, thứ hai mình không đam mê cây cối đâu. Nhưng mà mẹ mình thì từ nhỏ đến giờ thì đã trồng cây rồi, cho nên là mẹ mình ưng thì chắc là cũng ổn. Thế thì cái quan trọng nhất là bà thấy thoải mái, hài lòng, thế là mình cũng thấy là yên tâm vui vẻ rồi. Kìa Đức ơi, con lại nghịch cái gì đấy? Con lấy đi, đằng nào nó cũng chết, nó lá nó héo rồi, nó hỏng rồi. Thì bây giờ con thích cái quả bưởi. Bây giờ chúng ta sẽ tạt qua để xem là những gọi là sinh vật gọi là những người bạn của bà đã có được ngôi nhà mới ra làm sao, Ngương. Ấy kia kìa, đấy. Trời ơi, nào đã xong ra cái gì đâu. Vừa bột quá. Bà cần sau này xây nhà cho nó bằng gạch thì bà cứ bảo một cái thì cái mà con bảo thợ họ xây cho cái có phải là êm không? Yếu nha, tao bảo cái cường chứ nó không yếu, nhưng tao bảo thằng Tuấn nó vào nó nhìn nó bảo là nó cũng chưa đổ được ngay đâu. Vâng. Thì đương nhiên nếu mà cái thì chưa yên tâm lúc nào thì con bảo anh Minh chủ công trình anh ấy ngó qua cái thì cần thiết thì xây lại cái là xong, có khó cái gì. Ở đây thì ta sẽ bảo nó ngó, nhưng mà không biết nó bảo là chưa đổ ngay đâu. À vâng. Cái cây nhà nó đè lên cái cây, do cái cây sung của cái nhà thằng Hậu này, cái nhà thằng làm vườn này nó cố tình để đấy, nó không phải. Vâng, thôi cái đấy kệ, thật ra là đất nhà mình đến đâu thì mình xử lý đến đấy, không cái đấy cũng không nói gì đến nhà họ được. Nhưng mà tức là đấy, con nếu mà con chẳng cần phải là theo nghề xây dựng thì con nghĩ là kiểu gì kiểu từ dần cuối năm nó không thể đổ được, cái đấy là cái chắc chắn. À vâng. Thì những cái con gà này thì cũng giải phóng đi, mới lại cả là đây cho nó đánh cây này xong rồi mình đánh cây mít ở đây, cây mít này nó sẽ lên cao thì nó mình sẽ bắt cái dàn su su ra. Cây bưởi này thì cũng chẳng được mấy quả, cả năm mới được có mấy quả, không bỏ gì đâu. Vâng. Nó đánh rồi mà được. Vâng. Nhưng mà hôm nay nó lại bận, nó mai nó bỏ xuống. À vâng, hơi cái đấy thì cái thôi gọi là bà thấy sao bà cứ bảo cho bên nhà vườn ấy họ sẽ hỗ trợ nhé. À vâng. Mấy hôm tao còn vẫn nhìn. Ôi con ơi, những cái quả bưởi to là ăn được cái đừng ném. Bởi vì quả bưởi này con thấy nó rụng từ trên cây xuống. Cái này lấy những quả bé này mà chơi này. Được cái là mấy ngày hôm nay là bà cũng lao tâm khổ tứ vì rất nhiều chuyện, nhưng mà cũng chả biết làm thế nào được, bởi vì rằng là đấy, mình cũng chả biết gì để hộ bà được. Thế là nên là thôi kệ. Thế thì đấy, vừa rồi là chúng ta cũng đã ngó qua cái khu vườn của bà nội. Các con hãy tạm biệt cái khu vườn quen thuộc đi, bởi vì rằng là chắc là chúng ta sẽ phải chia tay nó rồi, đúng không? Rồi. Đấy, những cái cây này đương nhiên rằng là ngày mai họ sẽ vận chuyển nó đi nơi khác. Đấy, những cây cao kia cũng thế, đúng chưa? Đấy. Vâng, cái đấy thì không sao đâu. Mai nếu mà có gì thì con cũng sẽ vào, con chặt được cái gì thì con chặt cùng, còn không. Vâng, thế thì thuận lợi quá. Thế thì mai con sẽ vào con vác một tí, được tí nào thì vác. Vâng. Vâng. Nào, hai con quay đây, Chí bảo là gì? Vừa giờ mình với các bạn thăm khu vườn của bà nội xong. Rồi. Cảm giác của con là thế nào? Cảm giác là hoang tàn. Đúng rồi đấy, bà bảo hoang tàn nữa. Vâng. Một trận đánh bom là sống thần. Rồi, thế sau sự hoang tàn đấy thì sự sống mới nó mới nảy sinh được chứ, đúng không? Rồi. Chắc là đây là những cái hình ảnh cuối cùng mà mình còn ghi lại được, là những cái dấu tích còn lại của khu vườn ngày xưa tùm của bà nội, đúng chưa? Và lưu nó đấy làm kỷ niệm để sau này chúng ta có thể là xem lại trên tivi. Rồi. Nếu khi các bạn muốn xem video mới, các bạn hãy nhớ like, subscribe, và bình luận, nhấn chuông nữa. Nếu các bạn không nhấn chuông thì xem tôi sự luôn. Nào Đức, con nói gì bây giờ? Và bây giờ thì mình sẽ lấy cái roi này, Rồi. Ai không đá video đi. Hẹn. Hẹn gặp lại các bạn.
các video khác. Bye bye các bạn. Nhớ Rồi, bạn bảo nhớ chưa? phải đăng ký. Rồi, thế Các nhá. bạn nhớ like và đăng ký giúp mình nhá. Rồi. Và Con ấn đi lên lại trong này con nhớ là phải cẩn thận nhá. Rất dễ ngã, hiểu chưa? Rồi. Rồi, đây bây giờ ta sẽ xem lại toàn cảnh khu vườn của bà nội thêm một lần nữa. Xem một trận ném bom. Còn Liên Hiên, ơn này con đừng nghịch linh tinh đi chị. Ông vứt mấy cái này đi. một trận sóng thần. Ông thích một trận ném bom. Xong một trận ném bom. Đấy. Chẳng cứu sống được mấy cái này. Rồi cái mừng nhất đấy là những cái cây của bà trồng là nó đã có cơ hội được sinh sống. Thế là vui lắm rồi con ạ nhá. Vâng.